thân và ý mãi rong chơi trần đời. Mắt quan sát, tai ham lợi, mũi tìm hương ngát, lưỡi mời vị ngon. Thân quen chạm, ý mỏi mòn, đánh trong trần cảnh, tâm còn trôi theo. Sáu trần vốn chẳng điều kiêu, sắc, thanh, hương, vị, xúc đều bóng thôi. Nhưng căn dính, thức mới lôi, tạo thành vòng nghiệp, khó rời trầm luân. Thức là bóng dáng phù vân, tùy nơi duyên khởi mà thành vọng tâm. Biết căn, trần chỉ là tâm, không theo vọng thức, về thăm tánh mình. Sáu căn vốn đã thanh tinh, vì mê vọng tưởng nên sinh khổ sầu. Giữ tâm rỗng lặng nhiệm màu, thức kia chẳng động, trần đâu trói mình. Ngồi yên gội sạch vô minh, thấy tâm bất động, tánh linh sáng ngời.